các mẩu cổ tích lại quay trở lại rồi đây. Mời các em cùng đến với câu chuyện Lọ Nước Thần. Một người cha trước khi qua đời dặn lại 3 người con rằng sau khi ông chết, hãy khi quan tài cho đến khi nào dây quàng dùng buộc quan tài của ông bị đứt thì chôn luôn tại chỗ ấy. Họ khiêng quan tài đi suốt mấy ngày đêm. Lúc sợi dây sắp đứt thì nơi ấy lại là một tảng đá cứng. 3 anh em không thể đào xuống đá chôn cha được, nên họ thay phiên nhau canh gác chờ cho thi thể của cha tiêu tan. Giữa đêm khuya, họ nghe tiếng động rền vang, một giọng nói vang lên: "Ai ngồi trên ấy? Ta ngộp thở quá." Thì ra có một con rồng. Khi con rồng ngáp, chiếc quan tài rơi vào miệng. Rồng nói: "Hãy giúp ta lùi chiếc quan tài ra khỏi miệng, ta sẽ đền ơn." 3 đêm trôi qua, lần lượt mỗi người con đều nói: "Rồng ơi, hãy đợi đấy và chỉ cho ta nơi cất giấu vật quý mà mi sẽ tặng cho ta." Được rồng chỉ chỗ, mỗi người con đều có phần quà của rồng tặng. Riêng người em út vẫn hồn nhiên, vui vẻ khi được một lọ nước thần. Người anh cả vui mừng khi tìm được hũ vàng. Người em kế buồn hiu khi chỉ có hũ bạc. Chàng út tò mò về tính linh nghiệm của lọ nước cải tử hoàn sinh. Chàng bèn thử rải nước thần lên một luống hành, lên con chó chết, một người ốm và một cô gái vừa mới chết. Lạ thay, luống hành bên cạnh nhà bỗng to lớn khác thường. Người đau ốm trở nên khỏe mạnh. Con chó thì tươi tỉnh, vẫy đuôi mừng như tạ ơn người đã cứu sống nó. Và khi cô gái sống lại, cô gái xinh đẹp hơn xưa. Cô ngỏ lời muốn lấy chàng út để đền ơn về điều kỳ diệu này. Tiếng đồn về cô gái xinh đẹp đến tai ông vua háo sắc. Khi chàng út đi vắng, nhà vua cho lính đến bắt cóc cô gái về hoàng cung, ép buộc nàng làm vợ. Chàng út rất thương nhớ cô gái mà mình đã cứu sống và cưới làm vợ, nên nhất định đi tìm người thân yêu của mình. Chàng gánh hành đi vào kinh thành, đem bán và hát: "Dọc bằng đọt gánh, cũ bằng bình vôi, ai mua hành tôi thì thương tôi với." Về phía vợ chàng út, từ ngày bị bắt về cung, nàng trở nên câm nín buồn bã không chịu ăn uống. Dù nhà vua đã tìm mọi cách để làm cho nàng nói, cười, nhưng nàng vẫn ủ rũ suốt ngày đêm. Một ngày kia, nàng đang buồn bã ngồi bên cửa sổ ngóng nhìn về quê chồng, thì nghe tiếng rao của chồng. Nàng cười như nắc nẻ. Nhà vua sung sướng khi nghe cô gái cười, liền cho đòi người bán hành vào cung và đuổi hết lính hầu ra. Vua ra lệnh cho người bán hành đổi quần áo cho vua. Vua đóng vai người bán hành với hy vọng làm trò vui để người đẹp chấp thuận lời đề nghị làm hoàng hậu. Khi đóng vai người bán hành, nhà vua vừa đi vừa rao chưa dứt lời, chàng út đã ra lệnh cho lính bắt trói và hỏa thiêu nhà vua háo sắc. Ngày sau đó, chàng út cho lính mời cô gái đến để gặp mặt. Vợ chồng gặp nhau, mừng mừng tuổi tuổi. Từ đó họ sống trọn đời hạnh phúc bên nhau. Công ty cổ phần văn hóa Nhân văn đồng hành cùng Sắc Bào cổ tích.